Ngắm cây tí không có lại hết chợ. Túng tưởng xanh thật. Vừa nãy cháu ơi, nhìn mãi thấy cái lá nó dâm bụt. Cái chậu này hay đấy. Riêng cái chậu thì ông bán bao tiền? Không có bán không? 3 triệu. 3 triệu. Đây này, cái này cắt đến đây này, cho nó chạy ra đây đẹp hơn này. Cái trục nó đang rụt rịt, nó chạy theo hướng này đẹp. Hướng này bơi ra quá, cắt. Bán dâm đấy. Ông 70 rồi mà ông vẫn đi bán dâm này. Sao hoa không? Nhiều hoa chứ. Dâm bụt này, dâm bụt đỏ, dâm bụt vàng. Đỏ chứ đi. Đỏ. Dâm bụt nhiều hoa chứ nhỉ. Giá lán ra hoa tiền nhỉ. Đúng rồi. Cái loại này nó hoa mùa hè. Giá lán ra hoa. Hoa mùa hè. Giá lán ra hoa. Cái đẹp mới bảo chứ. Cái giờ này. Đỉnh đấy nha. Tết ra đi mua dâm rồi. Chết. Ai da, ông này đá nghe hơi bị. Cho cái giỏ nhựa. Đây, buộc cái này vào đây là ok, đỡ bập bênh. Hay là bỏ cái phần này để ca con đá? Không, cứ để thế là được rồi. Cứ để thế là được rồi. Ôi trời, đây trước còn có cái cây đây này. Anh biết có mua cái dâm bụt của ông Nhạn không rồi? ông tán khéo lắm. Đấy. Đang định lấy cái chợ. Đấy, sắp trái nhìn hay. Bắn đá này khéo lại tươm rồi này. Lên Hòa Bình nhặt ít vào đây. Đúng rồi. Không có nhiều ông mua về, thích mua về để đống ở nhà. Chưa làm gì. Đấy, xin mời bà con đến với gian hàng của Nguyệt. Chả thấy nghệ nhân đâu, tưởng đi về rồi. Đấy. Khởi động tí cho nó ấm người. Cứ cho vào gầm thôi nhỉ. Kinh nhà long cuốn thủy. Đấy. Ổi tàu. Rồng lộn. Rồng lộn. Đây còn đang thắp hương. Cái ổi là bao nhiêu thế anh Nguyệt ơi? Cái ổi này 3,5 triệu. Còn em sung này nhóm cũng sạch sẽ đấy nhỉ. 2,5 triệu. Ô, lại phá giá rồi, đầu năm lại phá giá rồi. Đầu năm phá giá thị trường rồi. Đầu năm cái sung này thì quá đẹp. Cái này toàn mắt quả đây này. Này, toàn vòi quả không ạ? Đây. Đấy. Con này được, sạch sẽ. Sung thì nhiều lắm, hàng chợ nhiều lắm. Cái này vừa rẻ mà lại sạch sẽ, sẵn chơi. Có nhìn thấy dấu hiệu của quả rồi. Con nhỉ, con này mà báo giá bác sợ lại sao lại thu hồi mấy cái này ấy nhỉ? Cho em điệu. Và cái này mà báo giá cây chuối này sợ người ta lại tưởng có cả 3 cây ở dưới.
Cây đẹp hết nhỉ. Có cái tượng hay hết. Vé còn rất có hồn rồi. Để táp lô ô tô được. Có ra ngắm mấy cây này không anh? Suối à? Suối. Này ông thức rồi, ông không nhìn thấy sao? Ngắm rồi. Ngắm rồi. Đó. Đẹp đấy. Bây giờ mới có người ra chợ này. Đứng lúc là không về được với ông Nhạn đâu. Ruối hôm nay là chùm ruối đẹp rồi. Hôm nay quả này có quả chậu ác nha. Nhìn bề thế. Đúc khéo ghê. Cái tác phẩm này bao nhiêu tiền anh Nguyệt? 7,5 triệu. Liên hệ 09 gì ấy nhỉ? 0965 113 183. Được đấy. Đấy, cây đẹp đấy. Có người chị nhìn ngay. Đấy, để tắp lô đẹp đấy. Cái chậu cũng đẹp. Tác phẩm đấy mấy tiền anh? Hỏi luôn hộ bác này. 1,2 triệu. Đấy mà ấy luôn. Tinh xảo đấy. Si dáng rừng. Rành. Rành si rừng si. Hoa sữa. Thôi rơi. Ôi cái chậu này tự làm sao đấy? À, không, chậu tự mua chứ không phải tự làm. Chữ gì thôi không biết. Chữ hay là Love you cái gì đấy. à, kinh nhờ. Love you. Này. Love y. Cái gì đấy, forever cái gì, chả biết. Chữ gì? Kỹ lắm rồi. Cổ quá rồi. Chữ của các cụ khó đọc lắm. À đây, love y. Love it kid. Không phải kid. Kinder. Kinder là cái gì? Kinder. Tình yêu là gì đấy? Tự nhiên quên mẹ chữ này là chữ gì? Tiếng Anh. Lâu không dùng chết. Đấy là cái hoa ngọc lan à? Cái hoa sữa. Sữa. Hoa sữa. Ừ. Nhỏ. Bao nhiêu năm ở trong đấy? Này đấy nhỉ. Có hoa người chị. Chưa thấy hoa nhỉ? Cắt nhiều quá, chưa thấy hoa. Có. Đây. Cắt. Bao nhiêu năm? Dễ là ở dưới này luôn này. Cái này mà có hoa mang đi để đặc sắc. Chưa có hoa. Này làm giờ cắt đều quá. Lâu là cắt chưa đủ thời gian để nó ra hoa. Mà chắc là hoa sữa cũng phải thật to thì may ra nhỉ. Rất to thì mới ra hoa. Để bảo ra hoa rồi bằng tiếng. Nghệ nhân. À, có cái lớp cỏ đặc biệt. Ôi, cái giấy đỏ đẹp, nhiều hoa thế. Để quên đi 5-2 năm.
Cái cây nhỏ nhỏ nguyệt kia đẹp phết nhỉ. Có hồn đấy. Vào cái chậu cũng được. Lép cây nhỏ nhưng mà xinh. Lép hay. Có cái tượng. Cái chậu này mà Tết mà tháo ra trồng cây quất vào đây đẹp. Cây trà, hoa trà nhỉ. Tươi tắn, có trẻ nhỏ ôm lộc. Mời bà con sang bên gian hàng. Ui, hai cây này đúng là cùng một lò đào tạo ra này. Từ màu sắc, dáng thế, dáng chậu, đúng là một trời sinh một cặp. Xem làm theo cái trường phái, nó kiểu như là rừng trên thân ấy. Không hẳn là dáng rừng nhưng mà lại tay cành lại theo kiểu rừng. Cái săm núi không biết có trái hay là có hoa. Bên đây cũng vậy. Cứ đơm cành lên như những cái rừng. Rất khỏe. Đây là săm hương. Cái săm hương này còn đẹp hơn cây của ông Thức mà đợt để trên cây đá nhiều. Có điều cây ông Thức nó bé như này này, nó lạ. Nó nhìn nó gây tò mò của mọi người. Cây này là cây đẹp hơn nhiều. Đấy. Hôm nay bác mua cây gì đây? Anh em lại tập trung sang.